Vào những năm tháng khốc liệt của thế kỷ 20, khi chiến tranh ngập tràn trên đất nước ta, một người anh cả đã giang tay hỗ trợ, đó là Liên Xô. Trong những năm tháng của cuộc kháng chiến chống Mỹ, Liên Xô không chỉ là một đồng minh mà còn là một nguồn hỗ trợ quan trọng ở những ngày tháng gian khó ấy. Từ những năm 1950, khi Việt Nam còn chìm trong khói lửa, Liên Xô đã gửi đến những chuyến viện trợ đầu tiên. Đó không chỉ là vũ khí, mà còn là niềm hy vọng cho một dân tộc đang kiên cường chiến đấu. Viện trợ từ Liên Xô có hai dạng. Một là hoàn lại, tức là chúng ta nhận rồi thì phải trả. Và hai là viện trợ không hoàn lại, nghĩa là được tặng, được cho. Vậy Việt Nam đã trả nợ cho Liên Xô như thế nào? Trước hết hãy nói về viện trợ không hoàn lại, có nghĩa là không phải trả. Hãy tưởng tượng những chiếc máy bay MiG gầm rú trên bầu trời Việt Nam, những khẩu pháo phòng không sẵn sàng nhả đạn vào kẻ thù từ trên cao. Tất cả đều đến từ bàn tay của Liên Xô. Rồi nữa, hơn 11.000 chuyên gia quân sự Liên Xô đã đặt chân đến Việt Nam, không ngại hiểm nguy để hướng dẫn bộ đội ta vận hành những cỗ máy chiến tranh tối tân. Họ dạy cách bắn tên lửa, sửa xe tăng và dựng hệ thống radar giữa rừng sâu. Những viện trợ này chẳng mang theo hóa đơn đòi nợ, đó là những món quà không hoàn lại được gói ghém trong tình đồng chí. Lương thực, thuốc men, quần áo cũng theo những con tàu vượt ngàn dặm biển để đến với Việt Nam, hoặc đi qua những con đường xa xôi khác, giúp đỡ người Việt Nam rất quan trọng thời điểm bấy giờ. Nhưng không phải mọi thứ đều miễn phí, đó là những viện trợ có hoàn lại. Sau ngày hòa bình lập lại năm 1975, Liên Xô tiếp tục giang tay, lần này không chỉ để chiến đấu mà là để xây dựng. Đây là phần viện trợ còn lại. Những khoản vay tín dụng bắt đầu xuất hiện như những sợi dây nối dài tình hữu nghị. Nhà máy thủy điện Hòa Bình, biểu tượng của sự hồi sinh, mọc lên giữa núi rừng Tây Bắc với bàn tay và khối óc của những kỹ sư Liên Xô. Nhà máy nhiệt điện Phả Lại, những xưởng cơ khí và cả những cánh đồng được tưới bằng phân bón từ Liên Xô. Tất cả đều là kết quả của những khoản vay tín dụng ưu đãi. Việt Nam nhận hàng hóa, máy móc, dầu mỏ và cả cơ hội cho hàng chục ngàn sinh viên sang học tập dưới bầu trời Moscow. Nhưng đổi lại, những khoản vay này đi kèm với một lời hứa. Một ngày nào đó, Việt Nam sẽ phải trả. Đến cuối những năm 1980, Việt Nam đã nợ Liên Xô một khoản tiền khổng lồ, khoảng 11 tỷ rúp chuyển đổi. Đây là một loại tiền tệ nội bộ của Hội đồng Tương trợ Kinh tế. Nếu quy đổi theo tỷ giá cố định mà Liên Xô áp đặt, thì con số này sẽ tương đương với 11 tỷ đô la Mỹ. Một số tiền mà đối với Việt Nam lúc bấy giờ chỉ nghe thôi đã thấy chóng mặt. Nhưng đừng vội nghĩ rằng đó là giá trị thực tế. Đồng rúp chuyển đổi không phải là đồng tiền có thể giao dịch tự do trên thị trường quốc tế, mà giá trị của nó phần lớn là con số trên giấy tờ mà Liên Xô tự định đoạt. Rồi đến năm 1991, một cơn bão lịch sử đã quét qua, Liên Xô tan rã. Những nhà máy từng rầm rộ sản xuất vũ khí, những con tàu chở hàng viện trợ giờ đây đã im lìm trong cơn khủng hoảng kinh tế của một nước Nga mới. Liên bang Nga, người kế thừa hợp pháp của Liên Xô, đứng trước đống tài sản và nợ nần khổng lồ mà Liên Xô đã để lại, trong đó có khoản nợ của Việt Nam. Một câu hỏi lớn chưa có lời giải đáp. Việt Nam sẽ trả nợ như thế nào khi chính Việt Nam cũng đang phải vật lộn với nền kinh tế hậu chiến? Đồng rúp chuyển đổi giờ không còn giá trị, còn đô la Mỹ thì Việt Nam không có đủ để chi trả. Những năm đầu thập niên 1990 là thời kỳ căng thẳng. Nga, người kế thừa Liên Xô muốn thu hồi nợ, nhưng họ cũng hiểu rằng ép Việt Nam trả bằng tiền mặt là điều bất khả thi. Việt Nam từ phía mình không phủ nhận món nợ, nhưng làm sao để trả khi đất nước vẫn còn ngổn ngang trăm mối, nhất là những mối lo về kinh tế. Hai bên bước vào những cuộc đàm phán. Có lúc Nga đòi thanh toán bằng hàng hóa, có lúc Việt Nam đề xuất những cách trả nợ sáng tạo hơn. Câu chuyện nợ nần không chỉ là vấn đề tiền bạc, mà còn là một phép thử cho mối quan hệ hữu nghị từng được xây đắp qua mưa bom và bão đạn. Sau gần một thập kỷ giằng co, vào năm 2000, một ánh sáng lóe lên cuối đường hầm. Việt Nam và Nga ký một hiệp định lịch sử, đánh dấu chấm dứt cho câu chuyện nợ nần kéo dài. Nga với tinh thần thực tế và cực kỳ thiện chí đã đồng ý xóa 85% khoản nợ, tức là khoảng 9,53 tỷ đô la Mỹ đã biến mất khỏi bảng cân đối của Việt Nam. Nhưng 15% còn lại, tương đương với khoảng 1,65 tỷ đô la Mỹ, vẫn là con số mà Việt Nam phải xử lý. May mắn thay, Nga không đòi tiền mặt mà mở ra một lối đi thông minh, trả nợ qua hợp tác kinh tế. Liên doanh Vietso-Petro, đứa con chung của Việt Nam và Nga trong ngành dầu khí, trở thành chiếc chìa khóa vàng. Từ mỏ Bạch Hổ ngoài khơi Vũng Tàu, những giọt dầu đen bóng chảy ra không chỉ mang lại lợi nhuận mà còn là cách để Việt Nam thanh toán dần khoản nợ. Thay vì gửi từng đồng đô la Mỹ sang Moscow, Việt Nam để Nga tham gia vào các dự án liên doanh, lấy lợi nhuận đó làm tiền trả nợ. Hiệp định này đặt ra thời hạn 23 năm,
tức là đến khoảng năm 2022-2023, Việt Nam sẽ hoàn tất nghĩa vụ của mình. Ngoài dầu khí, những chuyến tàu chở gạo, cà phê, cao su từ Việt Nam sang Nga cũng góp phần nhỏ vào việc xóa nợ như những nhịp cầu nối tiếp tình hữu nghị. Cách trả nợ này không chỉ khéo léo mà còn mang lại lợi ích cho đôi bên. Nga giữ được mối quan hệ chiến lược với Việt Nam, trong khi Việt Nam tránh được gánh nợ tài chính ngột thở. Những kỹ sư Nga tiếp tục làm việc tại Việt Nam, những con tàu vẫn qua lại giữa hai nước và câu chuyện nợ nần dần trở lại một phần của quá khứ. Khi thời hạn 23 năm khép lại cách đây một vài năm, không có thông báo nào từ hai phía về việc còn sót nợ. Có lẽ khoản nợ 11 tỷ rúp chuyển đổi ngày nào đã chính thức được xóa sổ, để lại phía sau một chương sử vừa phức tạp lại vừa ấm áp. Trong khi đó, bạn có biết được rằng nước Việt Nam thống nhất của chúng ta vẫn phải trả nợ cho Việt Nam Cộng Hòa với những khoản vay từ nước Mỹ. Bạn có thể xem chi tiết câu chuyện cũng ở Hải Thanh History. Ngoài Việt Nam được giảm nhiều phần nợ, một số nước khác cũng nhận được ưu đãi từ Nga, người kế thừa Liên Xô. Cuba là một trong những khách nợ lớn nhất của Liên Xô, với khoản nợ tích lũy lên đến 32 tỷ đô la Mỹ, tính cả gốc lẫn lãi từ thời chiến tranh lạnh. Đây là kết quả của hàng thập kỷ viện trợ quân sự, dầu mỏ và hàng hóa mà Liên Xô cung cấp để chống lại cấm vận của Mỹ. Năm 2014, trước chuyến thăm của Tổng thống Vladimir Putin tới Cuba, Nga đã có một nước đi táo bạo, xóa 90% khoản nợ, tương đương với khoảng 29 tỷ đô. Phần còn lại khoảng 3,2 tỷ đô được Cuba đồng ý trả trong 10 năm, chủ yếu qua những dự án đầu tư chung. Động thái này không chỉ giúp Cuba thở phào nhẹ nhõm mà còn mở đường cho Nga tăng cường hợp tác kinh tế và quân sự với đảo quốc Caribe này. Ở châu Á, Triều Tiên là một đồng minh lâu năm của Liên Xô, nợ khoảng 11 tỷ đô la Mỹ từ các khoản vay vũ khí và hàng hóa trong chiến tranh lạnh. Năm 2014 cũng là năm này, Nga xóa 90% khoản nợ này, tức khoảng 10 tỷ đô la Mỹ, đổi lại phần còn lại được thanh toán qua các dự án hợp tác, bao gồm khai thác khoáng sản và xây dựng đường sắt. Động thái này một lần nữa giúp Nga duy trì ảnh hưởng ở bán đảo Triều Tiên, đồng thời gửi tín hiệu thân thiện tới Bình Nhưỡng giữa lúc quốc gia này bị cô lập. Iraq dưới thời của ông Saddam Hussein từng vay Liên Xô hơn 13 tỷ đô để chủ yếu mua vũ khí trong cuộc chiến Iran-Iraq. Khi chính quyền này bị lật đổ, Nga đồng ý xóa 90% khoản nợ vào năm 2008, đổi lấy các hợp đồng dầu khí và mua sắm quân sự từ chính phủ Iraq mới. Đây là cách Nga vừa xóa gánh nặng tài chính cho Iraq, vừa đảm bảo lợi ích kinh tế dài hạn và lợi ích chính trị dài hạn của mình. Gần Nga là Mông Cổ. Năm 2016, Nga xóa 97% khoản nợ 174 triệu đô la Mỹ của Mông Cổ, một khoản không lớn nhưng cũng rất quý với Mông Cổ. Nó tương đương với 168 triệu đô. Đây là khoản nợ từ thời Liên Xô, chủ yếu liên quan đến viện trợ kinh tế và quân sự. Đổi lại, Nga tăng cường quan hệ thương mại với Mông Cổ, đặc biệt trong lĩnh vực xuất khẩu dầu mỏ, thứ mà Mông Cổ phụ thuộc đến 2/3 từ Nga. Ở châu Phi, Nga cũng đã xóa nợ hơn 20 tỷ đô la Mỹ cho các nước châu Phi trong khoảng 2 thập kỷ qua, chủ yếu là các khoản vay từ thời Liên Xô để hỗ trợ các phong trào giải phóng dân tộc hoặc xây dựng cơ sở hạ tầng. Ethiopia đã nhận viện trợ quân sự lớn trong cuộc chiến với Somalia vào những năm 70-80 của thế kỷ trước, và đến năm 99, Nga xóa phần lớn nợ của Ethiopia, ước tính hàng tỷ đô, đổi lấy quan hệ ngoại giao bền chặt. Với Mozambique, Nga xóa 40 triệu đô la Mỹ tiền nợ, đồng thời kết hợp với chương trình lương thực thế giới để dùng số tiền đó cung cấp bữa ăn miễn phí cho 150.000 trẻ em trong 5 năm. Tại Tanzania và Madagascar, cả hai nước này cũng được Nga xóa nợ trong khuôn khổ nợ đổi lấy phát triển, giúp họ đầu tư vào giáo dục và y tế thay vì trả bằng tiền mặt. Đây là những cách mà Nga vừa làm đẹp hình ảnh, vừa tìm cách chen chân vào châu Phi giữa sự cạnh tranh gay gắt từ Trung Quốc và phương Tây. Như vậy tổng kết lại, Nga không chỉ xóa nợ vì sự tử tế đơn thuần, đằng sau mỗi quyết định là những tính toán sắc bén. Về chính trị, việc xóa nợ giúp Nga duy trì hoặc khôi phục quan hệ với những nước từng là đồng minh của Liên Xô, đồng thời cạnh tranh ảnh hưởng với Mỹ và Trung Quốc. Về kinh tế, thay vì đòi nợ không khả thi, Nga đổi lấy những hợp đồng dầu khí, hợp đồng khai thác tài nguyên hoặc xuất khẩu vũ khí, những thứ mang lại lợi nhuận thực tế. Và phải nói rằng, nhiều khoản nợ từ thời Liên Xô được tính bằng đồng rúp chuyển đổi vốn không còn giá trị sau năm 1991. Việc đòi nợ bằng tiền mặt gần như là vô nghĩa, nên xóa nợ cũng là một lựa chọn vừa hợp tình lại vừa hợp lý.